Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về dòng máy khoan bắt vít của Unica. Đó là máy ID 4.5S. Đây các bạn chiêm ngưỡng là cái hộp ngoài của máy. Mà bây giờ mình sẽ mở hộp cho bạn xem. Khi các bạn mua máy về, trong máy sẽ có một sách hướng dẫn sử dụng này. Các bạn lưu ý là chúng ta nên đọc sách hướng dẫn sử dụng này để chúng ta có thể là lắp ráp đúng theo yêu cầu của nhà sản xuất. Ở đây chúng ta sẽ có một cái đầu vít 6.5 6.35mm nguyên khóa và cái đầu nối hơi thì được gắn trực tiếp vào máy rồi. Máy nguyên tắc đầu này được gắn trực tiếp vào máy rồi. Máy sử dụng cái đầu khí là 1/4. Máy xem với thiết kế rất là nhỏ gọn, thì ở ngoài thì bằng inox nên các bạn rất là cầm rất là chắc tay và rất là các bạn không sợ lo bị đụng điện thủy. Đầu này nó sẽ có tốc độ là 8.000 vòng phút. Các bạn biết là trên thân máy sẽ có logo của Unica này, Unica này và trên máy là ID 4.5. Trên này sẽ có rời trái phải, phần vào phần ra và có điều chỉnh tốc độ. Cái rất là gọn và không nó rất là êm nhẹ. Thì mình đã giới thiệu với các bạn về dòng máy khoan bắt vít của Unica ID 4.5S. Cảm ơn bạn đã xem video. Nếu bạn thấy subscribe để xem những video tiếp theo của mình. Xin chào các bạn.